Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong series hướng dẫn làm slime. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime. Để làm slime mình cần có keo dán giấy, đất sét, dung dịch làm đông, một cái bát và một cái thìa. Vậy chúng mình cùng bắt tay vào làm các bạn nhé. Đầu tiên mình sẽ cho keo dán giấy vào các bạn nhé. Sau đó mình cho dung dịch làm đông vào và khuấy đều. Mình đã làm xong slime rồi các bạn ạ. Và bây giờ chúng mình cùng chơi nhé. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nhé. Đừng quên ấn đăng ký và chia sẻ với bạn bè. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Tạm biệt!